cứ học thật giỏi, kiếm một cái bằng thật xịn, ra trường chui vào phòng máy lạnh ngồi gõ phím là an toàn cả đời. Quên cái ảo tưởng đó đi mọi người ạ. Nó đã chính thức sụp đổ rồi, thật sự đấy. Trong cái kỷ nguyên mà mọi luật chơi cũ đều đang bị xé bỏ hết, có một bài toán sinh tử được đặt ra lúc này. Học cái gì, làm cái gì bây giờ, để vài năm nữa không bị vứt ra rìa, không bị trí tuệ nhân tạo cướp mất bát cơm. Đây hoàn toàn không phải là chuyện lo xa đâu, mà nó quyết định trực tiếp đến túi tiền, đến tương lai tài chính của tất cả chúng ta. Không dài dòng nữa, chúng ta hãy cùng đi thẳng vào cốt lõi của bài bóc tách này, ngay bây giờ. Có một sự thật trần trụi, nghe thì hơi sốc, nhưng nó đánh thẳng vào cái niềm tin bao lâu nay của số đông. Ngày xưa ấy, công thức chọn ngành cực kỳ đơn giản. Cứ cố chọn một cái tên ngành nghe thật là Tây, thật là kêu, cốt sao sau này có một công việc bàn giấy, nhàn hạ, quần áo lúc nào cũng sạch sẽ, thơm tho. Chúng ta từng tin sái cổ rằng đó là chiếc vé bảo hiểm trọn đời đúng không? Nhưng mọi người biết không, trong cái kỷ nguyên AI càn quét hiện nay, cái công thức đó nó lại biến thành một cái bẫy vô cùng nguy hiểm. Tại sao lại như vậy? Giải thích đơn giản thế này. Nếu một công việc mà chỉ cần ngồi yên một chỗ, dán mắt vào màn hình và gõ phím để hoàn thành, thì máy móc hiện nay nó có thể làm nhanh hơn con người hàng nghìn lần, mà nó lại không bao giờ phàn nàn, không bao giờ đòi tăng lương hay nghỉ ốm. Dùng cái tư duy cũ của thập niên 90 thì chắc chắn không thể nào giải được bài toán sinh tồn của thời đại mới này đâu. Và để minh chứng cho cái sự sụp đổ đó, con số 12.200 này chắc chắn sẽ làm nhiều người phải giật mình. Chỉ trong vòng 5 năm gần đây thôi, các trường đại học tại Trung Quốc đã thẳng tay thu hồi và xóa sổ hoàn toàn hơn 12.200 chương trình đào tạo đại học. Mọi người không nghe nhầm đâu, 12.200. Vậy tại sao lại có cuộc thay máu lịch sử và khốc liệt đến như vậy? Chúng ta hãy cùng mổ xẻ 3 nguyên nhân cốt lõi nhé. Nguyên nhân đầu tiên, nó đến từ việc cấu trúc nền kinh tế thay đổi quá nhanh. Những cái ngành nghề ngày sau được tung hô là thời thượng như là quản trị hành chính, ngoại ngữ cơ bản hay marketing truyền thống, bây giờ nó không còn tạo ra được giá trị đột phá nữa. Khi kinh tế chững lại, các công ty họ đòi hỏi tính tối ưu cực kỳ cao. Những cái vị trí trung gian, kiểu chỉ làm nhiệm vụ truyền đạt thông tin qua lại hay quản lý mới giấy tờ thủ tục, lập tức bị coi là gánh nặng chi phí và bị loại bỏ không thương tiếc. Nguyên nhân thứ hai, và nói thật đây là nguyên nhân trực tiếp nhất, sự càn quét của trí tuệ nhân tạo. Các trường đại học họ đã phải dừng hẳn luôn những ngành như thiết kế sản phẩm cơ bản hay biên phiên dịch. Vì sao á? Thử nghĩ mà xem, việc dựng một cái mô hình 3D, thiết kế hình ảnh hay dịch một đoạn văn bản dài, AI bây giờ nó làm cái vèo trong vài giây. Chất lượng thì ngang ngửa, thậm chí còn mượt hơn cả một sinh viên mới ra trường cặm cụi làm cả tuần. Con người làm sao mà thi chạy bộ với một chiếc xe đua F1 được, đúng không? Nguyên nhân thứ ba, đó là sự tàn nhẫn của những con số thống kê việc làm. Các nước phát triển họ không có cắt giảm ngành học theo kiểu cảm tính đâu. Họ theo dõi số liệu suốt nhiều năm và họ thấy rành rành là sinh viên học những ngành này ra trường tỷ lệ thất nghiệp quá khủng khiếp. Họ phải cắt bỏ vì cánh cửa thị trường thực sự đã đóng sầm lại với những cái kỹ năng cũ kỹ đó rồi. Vậy thì luật chơi mới ở đây là gì? Cái cốt lõi để giữ cho nồi cơm của chúng ta được an toàn đã thay đổi hoàn toàn rồi. Tư duy cũ thì cứ đinh ninh là ngồi bàn giấy là an toàn. Nhưng thực tế mới lại tát một gáo nước lạnh khẳng định rằng khó bị tự động hóa mới là an toàn. Nghĩa là sao? Nghĩa là nếu một công việc khiến cho một cỗ máy hay một cái phần mềm phải chật vật, loay hoay, bó tay không biết xử lý kiểu gì thì chúc mừng, đó chính là nơi trú ẩn an toàn của chúng ta. Lấy nghe một ví dụ thực tế thế này cho dễ hiểu nhé. Bảo một con AI viết một đoạn mã lập trình cực kỳ phức tạp, hay là một bài luận văn dài ngoằng, hay vẽ một bức tranh nghệ thuật, nó làm được ngay tấp lự. Nhưng giả sử một cái đường ống nước trong phòng tắm chật hẹp nhà bạn bị vỡ, nước đang phun tung tóe lên láng khắp nhà. Còn AI có thể gõ ra 10 bước hướng dẫn sửa ống nước, nhưng nó làm gì có tay có chân. Nó không thể tự cầm cái mỏ lết chui xuống cái gầm bồn rửa mặt đầy bùn đất nhơ nhớt để vặn chặt cái van nước đó lại được. Sự khác biệt mang tính sống còn nó nằm chính ở cái chỗ đó đấy. Phần 1, 3 nhóm nghề an toàn. Vậy cụ thể thì làm nghề gì để không lo chết đói? Chúng ta có 3 nhóm. Nhóm đầu tiên là tương tác vật lý. Khái niệm của nhóm này là những công việc đòi hỏi sự khéo léo của đôi bàn tay, sự linh hoạt của cơ thể trong những cái môi trường nó rất phức tạp, lộn xộn và chẳng có một cái quy tắc cố định nào cả. Nói một cách dân dã, dễ hiểu hơn á. Đây là những nghề đụng tay đụng chân, chân lấm tay bùn, phải làm việc ở những hiện trường bừa bộn và không thể đoán trước được điều gì sẽ xảy ra. Mọi người thấy đấy, robot bây giờ có thể lắp ráp xe hơi nhoái nhoái trong nhà máy, vì ở đó mọi thứ được sắp xếp chính xác đến từng mm rồi. Nhưng đưa robot ra ngoài đời thực bôn ba thì lại là câu chuyện khác hẳn. Ví dụ nhé, một kỹ sư điện phải trèo tít lên cột điện cao thế sửa dây trong thời tiết mưa to gió lớn. Hay một người thợ sửa ô tô, họ phải chui tò xuống gầm xe, dòng tai lên nghe tiếng động cơ lạch cạch để bắt bệnh. Hoặc là mấy anh thợ đi lắp đặt điều hòa ngoài trời nắng chang chang ấy. Ở những môi trường đó, không có một đoạn mã code nào có thể lường trước được mọi tình huống. Những công việc này cần đầu óc phân tích hiện trường linh hoạt và chắc chắn trong tương lai, vị thế của họ sẽ vô cùng vững chắc, đi kèm với mức thu nhập cực kỳ tốt. Nhóm thứ hai, nhóm này rất đặc biệt.
sự thấu cảm, nôm na là những vai trò đòi hỏi cảm xúc, sự đồng cảm sâu sắc và sự quan tâm, chăm sóc giữa con người với con người. Đây chính là những công việc đòi hỏi và có một trái tim. AI nó có thể lưu trữ một kho dữ liệu y khoa khổng lồ bằng cả vạn thư viện. Nó nhìn phim X-quang là chẩn đoán bệnh, có khi còn nhanh và chuẩn hơn cả một giáo sư y khoa gạo cội. Nhưng thử đặt mình vào một ví dụ thực tế thế này. Hãy tưởng tượng một bệnh nhân không may mắc phải căn bệnh hiểm nghèo. Họ đang vô cùng đau đớn, hoang mang và sợ hãi. Cái lúc ranh giới sinh tử ấy, người bệnh đâu chỉ cần một tờ giấy lặng lùng in ra kết quả chẩn đoán từ một cỗ máy vô hồn, đúng không? Họ cần một vị bác sĩ, một người điều dưỡng bằng xương bằng thịt ngồi bên cạnh giường bệnh. Họ cần ai đó nắm chặt lấy tay họ, nhìn thẳng vào mắt họ, giải thích cặn kẽ và an ủi rằng cố lên, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Hoặc như một đứa trẻ mầm non ngày đầu đến lớp khóc nức nở vì nhớ nghè, nó còn một vòng tay ấm áp của cô giáo ôm vào lòng dỗ dành, chứ không phải một cánh tay bằng sắt thép cứng ngắc. Thế nên, những ngành như y tế, điều dưỡng, tâm lý học hay giáo viên mầm non, cốt lõi của nó là tình người. Mà tình người ấy thì cho đến nay chưa có một thuật toán nào trên đời này có thể lập trình ra được cả. Chuyển sang nhóm thứ 3, đứng trên vai AI. Tên nhóm này nghe oai không? Về cơ bản, đây là những người trực tiếp tham gia vào việc nhào nặn ra nó, phát triển hoặc điều khiển chính cái hệ thống công nghệ AI đó. Chúng ta cứ gọi vui nhóm này là những người nhào nặn công nghệ đi. Thay vì sợ hãi bị làn sóng AI đè bẹp dí, thì họ lại là những người ung dung nhảy lên cưỡi trên chính ngọn sóng đó. Cái ví dụ điển hình nhất, nóng hổi nhất hiện nay chính là các kỹ sư thiết kế vi mạch bán dẫn, kỹ sư trí tuệ nhân tạo hay các nhà khoa học dữ liệu. Không phải tự nhiên mà bây giờ cả thế giới, từ mấy tập đoàn công nghệ khổng lồ cho đến chính phủ các nước, đều đang hối hả đổ hàng tỷ đô la vào để săn lùng ráo riết những nhân sự này đâu. Bởi vì họ chính là những người đang ngồi viết ra luật chơi cho cái thế giới mới này. Cho nên, nếu ai đó có tư duy logic sắc bén, học giỏi toán, đam mê mày mò công nghệ, thì xin chúc mừng. Đây đích thị là cánh cửa trải đầy thảm đỏ, với những mức lương khởi điểm trên trời mà biết bao nhiêu người thèm khát. Rồi, nghe phân tích đến đây, chắc chắn là sẽ có những tiếng thở dài hoang mang. Thế nếu mình không giỏi toán, nhìn thấy mã code là hoa mắt, không hợp với máy móc công nghệ thì sao? Chẳng lẽ tương lai khép lại, đi vào ngõ cụt à? Tuyệt đối không nhá. Bài giải ngố này hoàn toàn thấu hiểu và tôn trọng thế mạnh riêng của từng cá nhân. Ép uổng bản thân làm cái mình ghét là điều tối kỵ nhất trên đời. Bắt một người có tâm hồn bay bổng, yêu thích hội họa, say mê viết lách, giao tiếp giỏi mà phải cắm đầu cắm cổ vào học thiết kế bảng mạch điện tử thì thú thật đó là một cực hình. Ra trường đi làm cũng sẽ chỉ vật vờ, mệt mỏi mà thôi. Không học công nghệ, không sao cả. Chúng ta vẫn hoàn toàn có thể theo đuổi khối ngành kinh tế, nghệ thuật, xã hội. Nhưng có một chữ nhưng to đùng ở đây. Yếu tố bắt buộc là phải tự sắm ngay cho mình một bộ áo giáp sinh tồn đặc biệt để không bị bắn rụng giữa chiến trường. Phần 2, 4 kỹ năng sống tàu. Cái kỹ năng số 1 và cũng là cái kỹ năng mang tính chất sống còn nhất, được gói gọn trong đúng một câu nói vàng này thôi. Mọi người hãy nghe thật chậm và khắc cốt ghi tâm câu này nhé. AI sẽ không cướp việc của chúng ta. Chính cái người biết dùng AI mới là người cướp việc của chúng ta. Này, đây là một sự thật tuyệt đối không thể chối cãi. Đừng có ngồi đó mà sợ hãi tưởng tượng ra cảnh một con robot hình người mặc vest đi nộp hồ sơ xin việc thay con người. Không có chuyện đó đâu. Kẻ thù cạnh tranh thực sự, giành giật bát cơm của chúng ta chính là những con người khác ở ngay ngoài kia kìa. Một công thức bất bại ở thời điểm hiện tại và cả tương lai là sức mạnh con người, mà cộng thêm với sức mạnh của AI thì sẽ luôn luôn đánh bại và nghiền nát bét một cá nhân cứ khăng khăng làm việc đơn độc theo kiểu truyền thống. Để chứng minh cho cái câu nói vừa rồi một cách trực quan nhất, mọi người thử nhìn vào ví dụ này đi. Tưởng tượng có 2 nhân viên văn phòng A và B. Sếp giao cho cùng một nhiệm vụ là phải làm một cái báo cáo tổng hợp phân tích thị trường cực kỳ phức tạp. Người nhân viên A, hãy nhìn xem, họ biết cách ra lệnh cho AI. Người này dùng công cụ AI để cào dữ liệu trên mạng, lọc thông tin tóm tắt và lên luôn cái khung bài viết chi tiết. Kết quả, họ hoàn thành công việc xuất sắc, mượt mà chỉ trong vỏn vẹn 1 giờ đồng hồ, ung dung uống cà phê. Ngược lại, nhìn sang anh nhân viên B. Anh này mù tịt, không biết dùng AI, thế là phải cặm cụi gõ lạch cạch từng dòng một, lướt tìm từng trang web, copy-paste mỏi cả tay. Phải mất đến 5 giờ đồng hồ, đổ mồ hôi sôi nước mắt, căng thẳng tột độ mới làm xong. Bây giờ đặt một câu hỏi rất thực tế. Nếu đứng ở góc độ một người chủ doanh nghiệp, họ ném tiền ra trả lương, họ chỉ quan tâm đến hiệu quả thôi. Rõ ràng họ sẽ muốn giữ lại ai và sẵn sàng tăng lương cho ai. Chắc chắn là nhân viên A rồi. Cho nên dù làm nghề gì đi nữa, kế toán, luật sư, làm marketing hay thậm chí là đi dạy học, thì việc biết sử dụng AI như một người trợ lý đắc lực là điều kiện bắt buộc để sống sót. Rồi chúng ta lướt nhanh qua 3 cái kỹ năng sống còn tiếp theo trong bộ áo giáp này nhé. Thứ hai là tự học và tư duy phản biện. Này, kiến thức bây giờ nó ôi thiêu và lỗi thời nhanh như một chớp mắt vậy.
Kỹ năng quan trọng nhất bây giờ không phải là ngày xưa đi học nhồi nhét được bao nhiêu mớ lý thuyết vào đầu, mà là khả năng tự mày mò, tự tìm tòi học cái mới mỗi ngày. Thêm nữa, trong cái thời đại mà AI nó có thể tạo ra tin giả, làm hình ảnh giả, giọng nói giả y như thật, nếu không có tư duy phản biện, không biết đặt câu hỏi nghi ngờ và kiểm chứng thông tin, chúng ta sẽ rất dễ bị dắt mũi. Thứ ba là kỹ năng mềm. Nghe thì sáo rỗng nhưng cực kỳ chí lý. Khi máy móc nó đã thầu hết mấy cái khâu tính toán số liệu khô khan phức tạp rồi, thì cái thứ làm cho chúng ta tỏa sáng, tạo ra giá trị chính là khả năng làm việc nhóm, kỹ năng giao tiếp mượt mà, khả năng thuyết phục và truyền cảm hứng cho người khác. Cứ nghĩ mà xem, một anh kỹ sư IT code cực kỳ giỏi nhưng nói năng ấp úng, không biết cách trình bày ý tưởng cho sếp hay khách hàng hiểu, thì cũng mãi chỉ là một người thợ gõ code nhốt mình trong góc phòng thôi. Máy móc không biết truyền lửa, chỉ con người mới làm được việc đó. Thứ tư là nghề tay trái. Mọi người ơi, cái thời đại của một công việc ổn định, làm từ lúc thanh xuân mơ mởn đến lúc già khụ nhận sổ hưu, nó kết thúc lâu rồi. Hãy tỉnh táo tự xây dựng cho mình sự linh hoạt về tài chính. Ví dụ nhé, ban ngày công việc chính là làm văn phòng hành chính, nhưng buổi tối về hoàn toàn có thể tự học thêm kỹ năng quay dựng video ngắn, bán hàng online hoặc thiết kế hình ảnh cơ bản để nhận việc làm thêm. Đó chính là việc tự tạo ra nhiều vòi nước chảy vào túi tiền của mình. Rủi ro mà có một ngày ngành nghề chính nó gặp biến cố, bị sa thải, thì ta vẫn có ngay phương án dự phòng để lèo lái qua cơn bỉ cực. Phần 3. Dự đoán 4 năm tới. Nào, bây giờ chúng ta hãy cùng nhau nhắm mắt lại một chút và thử phóng tầm mắt ra khoảng 4 năm nữa. Khi mà các em học sinh đang học cấp 3 hiện nay hớn hở cầm tấm bằng tốt nghiệp đại học bước chân ra trường đời, thì cái bức tranh thị trường việc làm lúc đó nó sẽ méo mó như thế nào? Điều minh họa xuất sắc nhất, tàn khốc nhất chính là sự phân hóa giàu nghèo khủng khiếp này, được đo lường bằng những con số VND thực tế luôn. Mọi người nhìn cái biểu đồ này đi, nó chỉ ra một cái hố sâu ngăn cách khổng lồ. Cái cột cao chót vót kiêu hãnh bên trái, đó là nhóm người dùng AI. Những con người này họ hoàn toàn làm chủ công nghệ, năng suất làm việc của một người bằng cả chục người khác cộng lại. Chắc chắn rồi, họ sẽ được các doanh nghiệp trải thảm đỏ săn đón, trả cho những mức lương cực kỳ hậu hĩnh, hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu VND mỗi tháng là chuyện bình thường. Nhưng hãy nhìn sang cái cột lẹt đẹt thảm thương bên phải, người không dùng AI. Khi mà những cái công việc bàn giấy nhàn hạ lặp đi lặp lại như nhập dữ liệu, dịch thuật tảng, viết nội dung theo văn mẫu, dần dần bốc hơi sạch sẽ vì AI nó làm quá rẻ và quá nhanh, thì nhóm người này sẽ phải chật vật, vật lộn, họ sẽ phải dẫm đạp, cạnh tranh gay gắt với nhau. Và cay đắng hơn là phải cạnh tranh với chính con AI chỉ để giành giật những công việc vất vả với mức lương bèo bọt rẻ mạt có khi chỉ vài triệu VND. Cái khoảng cách thu nhập bằng VND giữa một bên cưỡi được con sóng công nghệ và một bên bị nó đánh cho chìm nghiễm sẽ rộng hơn bất cứ lúc nào trong lịch sử. Và từ tất cả những gì chúng ta mổ xẻ nãy giờ, có một kết luận được rút ra, một kết luận có thể làm đảo lộn tư duy của rất nhiều người. Đó là tấm bằng đại học, suy cho cùng, nó chỉ là cái vạch xuất phát thôi, tuyệt đối không phải là vạch đích đến. Hồi xưa ấy, thì đậu đại học, rồi ngày ra trường cầm được cái bằng mộc đỏ chót trên tay là người ta hay thở phào nhẹ nhõm, ăn mừng linh đình, coi như cầm chắc một cái vé bảo hiểm an toàn, thế là xong, từ nay khỏi phải học hành gì nữa, cứ thế mà đi làm lãnh lương thôi. Nhưng xin hãy thay đổi cái góc nhìn đó ngay lập tức. Tấm bằng đại học hay bất kỳ một cái chứng chỉ nghề nghiệp nào, nó chỉ giống như việc ban tổ chức phát cho bạn một đôi giày chạy bộ và cho bạn cái quyền đứng ở vạch xuất phát mà thôi. Cùng lắm nó rèn cho ta một cái nền tảng tư duy căn bản. Cái cuộc đua thực sự, cái chặng marathon đường trường mịt mù đầy chông gai để sinh tồn và thăng tiến, nó lại nằm ở cái giai đoạn dài dằng dặc sau đó kia. Yếu tố quyết định chiến thắng chính là khả năng học tập suốt đời, khả năng sẵn sàng đập bỏ những kiến thức cũ kỹ đi để liên tục nạp những cái mới vào đầu. Phần 4. Tổng kết đơn giản. Để chốt lại toàn bộ bài phân tích chuyên sâu hôm nay, chúng ta có một công thức vàng cực kỳ đơn giản, chỉ gồm 3 bước thôi. Ai cũng có thể áp dụng ngay để đảm bảo một tương lai tài chính vững chãi. Mọi người nhớ kỹ nhé. Bước 1. Chọn ngành cho thật chuẩn. Hãy nhắm tới những công việc bắt buộc phải có sự đụng chạm, tương tác vật lý phức tạp tay chân, hoặc những việc cần sự thấu cảm, tình thương của con người, hoặc mạnh dạn hơn là những ngành tiên phong, tạo ra công nghệ mới. Nhớ là đừng có nhắm mắt đưa chân, ép uổng bản thân vào học kỹ thuật nếu như mình không hề có một chút năng khiếu nào. Hãy cứ chọn thứ mà bản thân mình có thể tỏa sáng và làm tốt nhất. Bước 2. Trang bị ngay kỹ năng AI. Dù ở bước 1 có chọn ngành kỹ sư, bác sĩ hay nghệ sĩ đi chăng nữa, thì bước 2 là không thể trốn tránh, bắt buộc. Hãy học ngay cách ra lệnh cho máy móc, biến mấy con AI thành những người trợ lý không công ngoan ngoãn phục vụ cho công việc của mình, giúp mình làm việc nhanh gấp dăm 7 lần người khác. Bước 3. Không ngừng học hỏi. Lúc nào cũng phải giữ cho mình một cái đầu luôn tò mò, háo hức với thế giới. Kiến thức ở trường học là thứ có hạn sử dụng rất ngắn, chỉ có cái kỹ năng tự mày mò tìm tòi và thích nghi mọi hoàn cảnh mới là khối tài sản vô giá, đi theo bảo vệ chúng ta suốt cả cuộc đời. Cứ nhớ công thức này, ngành phù hợp cộng với kỹ năng dùng AI cộng với tinh thần không ngừng học hỏi, thế là đủ hành trang để xông pha rồi. Và để khép lại chương trình giải ngố hôm nay, có một suy nghĩ thế này rất muốn gửi gắm để mọi người cùng ngẫm nghĩ.
công nghệ hay là cái trí tuệ nhân tạo AI mà chúng ta giả dích bàn nãy giờ ấy, nó hoàn toàn không phải là một con quái vật từ trên trời rơi xuống để cướp đoạt tương lai của loài người. Hãy đổi góc nhìn đi, hãy nhìn nó như một con ngựa chiến vô cùng dũng mãnh, đầy sức mạnh nhưng cũng rất hoang dã. Vấn đề cốt lõi không phải là chúng ta rúm gió sợ hãi, tìm cách trốn tránh nó, mà vấn đề là chúng ta có đủ bản lĩnh, có đủ sự lì lợm và kiên nhẫn để rèn luyện kỹ năng cầm cương, rồi dũng cảm nhảy phúc lên lưng nó, cưỡi nó phi nước đại về phía tương lai rực rỡ hay không? Hay là chúng ta lại hèn nhát trọng cách đứng thu lu một chỗ, dương mắt nhìn người khác cưỡi con ngựa đó lướt qua và để rồi bản thân bị bỏ lại tít đằng sau trong một lớp bụi mờ mịt. Quyền lựa chọn, quyền làm chủ cuộc chơi hiện tại đang nằm trọn vẹn trong tay của mỗi chúng ta. Rất cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi đến tận những phút cuối cùng của bài phân tích hôm nay. Hẹn gặp lại mọi người trong những chủ đề hấp dẫn tiếp theo. If you enjoy this video, please like, share, subscribe and hit the bell to the later update from my channel. Thank you for watching till the end and see you in the next video.